Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Na Uy đang vào mùa cá nục rất là ngon, vì vậy hôm nay Diễm chia sẻ công thức cá nục kho ruột xương. Giống kiểu cá hộp mà mình thường thấy, và nếu mà mình đã thử cá hộp của người Na Uy đó và mình thích thì Diễm nghĩ mình sẽ thích công thức này. Công thức này thì rất là đơn giản và nguyên liệu cũng vậy. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món cá nục kho ruột xương hay là cá nục kho cà này với Diễm nha. Đầu tiên á, Diễm đi giới thiệu về cá trước. Thì cá ở đây là Diễm mua cá tươi nha. Cách để mình chọn cá tươi rất là dễ, tức là mình coi cái mắt của cá đó, nếu mà mình thấy nó trong veo luôn, và nhất là mình dở cái mang cá lên, nó còn đỏ tươi và có nhớt nhiều á, thì đó là cá tươi. Hoặc là mình ấn vô trong thịt cá mình thấy nó chắc á, không quá mềm. Ở Na Uy hay Diễm thấy Việt Nam cũng vậy, mình có thể nhờ người bán á, sơ chế cá cho mình, không ấy thì về nhà mình tự làm rất là dễ. Mình sẽ cắt bỏ những cái mang cá và cắt cái đuôi cá luôn, và mình cũng cắt cái đầu ra ha. Cái đầu mình có thể để lên mình nấu canh, còn cái thân cá này mình sẽ mang mình đi kho. Và cái phần ruột cá trong bụng cá thì mình làm cho thiệt là sạch nha, nhất là cái màng màu đen xung quanh cái bụng cá này thì mình cũng gỡ ra luôn, và cái đường gân máu nữa. Mình làm kỹ như vậy thì cá kho xong nó sẽ không có bị tanh. Đó, Diễm làm sạch và Diễm rửa bằng nước lạnh nha. Sau khi mình đã làm sạch bụng cá rồi thì lúc này mình mới xả nước lạnh thêm một lần nữa và mình cho muối vào. Thì cái lượng muối Diễm hay cho ví dụ như 1 lít nước là 1 muỗng cà phê muối. Mình khuấy tan muối, sau đó mình cho cá vào, mình rửa thêm một lần nữa để cho thịt cá nó săn lại, nó tươi, nó ngon hơn. Và lưu ý là lúc nào rửa cá mình cũng rửa bằng nước lạnh hoặc nước mát nha, không rửa bằng nước nóng hay là nước ấm. Cá rửa xong rồi thì mình để ráo, mình dùng khăn giấy mình thấm cho nó khô. Và công thức hôm nay mình cần 1 kg cá để sang một bên. Bây giờ mình đi làm sốt cà chua. Ở đây Diễm có 4 trái cà chua thì Diễm cân nó vừa đúng 500g luôn. Cà chua thì mình rửa sạch, sau đó mình sẽ cắt nhỏ. Và mình nên lựa cà càng đỏ càng tươi thì mình làm cái sốt cà nó càng ngon. Diễm không có thích cái hột cà chua đó, vì vậy Diễm sẽ lấy cái hột ra. Diễm lấy ra cái chén nè, để tí xíu mình dùng cái rây mình rây lại, mình chỉ bỏ cái hạt thôi, mình lấy cái phần nước. Cà chua thì mình cắt hạt lựu nha. Đây là cà chua mà Diễm đã cắt xong, và cái chén bên đây là cái chén hộp nó có nước nè. Thì bây giờ Diễm sẽ đổ cái hột cà chua này ra cái rây để mình lọc cái nước. Còn nếu mà mình muốn ăn luôn cái hột cũng được nữa thì mình bỏ qua cái giai đoạn này. Cái nước cà chua này tí xíu nữa mình sẽ cho vào mình làm sốt luôn. Và để cho cái sốt cà chua nó đậm đà, cái màu nó đẹp hơn thì ở đây Diễm có cái cà chua nghiền hay là cà chua puree. Cái này thì ở Na Uy rất là dễ tìm, mình vào trong siêu thị là có. Và công thức hôm nay mình cần 50g. Còn nếu mà mình không có cái cà chua nghiền này thì mình thêm 1 trái cà chua nữa. Bây giờ bắt một cái chảo lên bếp nha. Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Làm sốt cà chua thì mình cho dầu nhiều chút thì cái màu nó sẽ đẹp và nó béo, nó ngon. Tiếp theo Diễm có 20g hành tím mình băm nhuyễn, 10g tỏi mình cũng băm nhuyễn luôn. Rồi mình bật lửa lớn nha. Và bây giờ mình phi cho hành tỏi này nó thơm. Khi mà mình thấy hành nó vừa chuyển sang cái màu vàng nhạt, mình đảo thấy nhẹ tay, thì lúc này mình mới lấy cà chua hồi nãy mình đã cắt hạt lựu đó, mình cho vào. Vẫn giữ cái lửa lớn và mình đảo sơ nha, tránh cho hành tỏi ở bên dưới cái chảo nó bị cháy. Rồi sau đó Diễm sẽ nêm vào đây 12g muối là 2 muỗng cà phê. Rồi tiếp tục mình đảo sơ, mình cho muối như vậy giúp cho cà chua nó nhanh nhừ hơn. Mình đảo sơ khoảng 10 cho tới 15 giây thì mình cho đường. Đường thì Diễm cho 50g. Cái công thức sốt cà chua này thì Diễm thấy rất là đậm đà để mình ăn chung với cơm, hoặc là mình ăn chung với lại bánh mì cũng được. Đường thì nếu không có đường nâu thì mình dùng đường cát trắng, cái màu nó sẽ sáng hơn nữa. Nhưng mà đường nâu thì Diễm thấy cái vị nó đậm đà. Đảo sơ sốt cà chua cho đường nó tan, rồi mình lấy cái nước cà chua mình cho vào luôn. Tiếp tục mình lấy cái cà chua puree 50g mình cho vào. Rồi mình đảo đều nha, cho cái cà chua puree này nó đều với lại cái hỗn hợp sốt cà.
Lúc này á, thì mình giữ lửa trung bình, đừng có để lửa lớn quá, nó dễ bị văng cái sốt cà ra ngoài đó. Và khi mình thấy á, cà nó đã nhừ và cái nước nó sệt như vậy thì mình cho vào 20g nước mắm và 5g bột ngọt. Nếu mà mình không có ăn bột ngọt thì mình bỏ qua nha. Cái thời gian để cà chua nó nhừ này thì rất là nhanh, chừng 1 cho tới 2 phút à. Mình đảo đều thêm tí xíu nữa là mình nhắc khỏi bếp được. Vậy là mình đã làm xong cái sốt cà chua này. Lúc mà mình nếm thì mình thấy cái vị rất là đậm, nhưng mà mình kho chung với cá như vậy nó vừa ăn. Diễm có thêm ở đây là 40g ớt, là 2 trái ớt sừng như vậy. Mình cắt ra thành từng đoạn khoảng 2 lóng tay là được. Và để kho rụt xương á, thì mình dùng nồi áp suất nha. Diễm dùng nồi Instant Pot. Thì đầu tiên á, mình sẽ bật cái chức năng saute này lên nè. Và mình để ở cái nấc mo nha, tức là cao nhất. Sau đó mình sẽ cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Mình cũng nên cho dầu nhiều chút để mình lấy ớt, và sau đó mình cho tiêu vào, rồi mình sẽ rang lên cho nó thơm. Sau đó mình cho cá vào. Lúc mà dầu nó đang còn nóng á, thì nó cũng khử được cái mùi tanh của cá. Đó, Diễm cho ớt vào nè. Tiêu thì mình dùng tiêu nguyên hạt là 5g. Thì bây giờ mình đảo cho tiêu và ớt này nó thơm ha. Khi mà mình thấy vừa thơm rồi, lúc này á, thì cái nhiệt nó cũng cao lắm, vì vậy Diễm sẽ tắt cái lò luôn. Và mình cho liền cá vào trong nồi. Mình cứ xếp đều vào là được nha. Mình chỉ xếp vào như vậy thôi, mình không có đảo hay là mình trở cá thì sẽ làm trầy cái da cá và cũng dễ làm cho cá nó bị nát, nó nhìn không có đẹp. Rồi Diễm lấy sốt cà chua hồi nãy mình làm đó, mình cho hết vào luôn. Rồi mình nấu một cái ấm nước sôi ha, khoảng 600ml. Mình cho làm sao mà nó vừa xăm xắp mặt cá là được, để mình hầm cho cá nó được mềm. Lúc mà cho thì mình tránh cái da cá ha. Diễm cho lên cái da cá, thành ra cái da nó bị rách chút nè. Đó, ngập như vậy là được nha. Rồi bây giờ mình đậy nắp lại và mình khóa van luôn. Thì kho cá nục này á, thì mình sẽ dùng cái chức năng kho là mix steel nha. Và mình để là normal, low pressure, và thời gian á, là 50 phút. Mình giữ cái nút keep warm luôn ha. Khi mà nồi nó đã kho xong thì Diễm đợi khoảng 1 tiếng, lúc này là 54 phút nè. Mình để cái nút keep warm thì mình sẽ biết là để được bao lâu. Thì cái van nó sẽ tự hạ xuống luôn. Thì lúc này mình mở nắp ra nha. Mở ra mình thấy rất là thơm, không hề bị tanh. Màu cá mình cũng thấy đẹp và cái mùi vị y như là cá hộp hồi xưa vậy đó. Thì để cho cái nước nó rút lại á, Diễm sẽ tiếp tục Diễm bật cái chức năng saute này. Thường là 30 phút ha, và mình để cái bật là cao nhất. Và mình cứ để như vậy, mình nấu cho cái nước nó rút lại. Thì Diễm thấy mình nấu khoảng chừng 30 cho tới 35 phút á, thì cái nước nó vừa sệt luôn. Nếu mà mình thích ăn nước nhiều chút á, và cái vị nó hơi nhạt á, thì mình nấu khoảng 15-20 phút. Còn Diễm thích ăn cho nó sệt lại giống như là trong cái cá hộp của người Na Uy á, cái sốt cà. Thì vậy Diễm sẽ nấu khoảng 35 phút. Đó, như vậy là vừa ngon nè. Mình để nguội thì nó sẽ đặc hơn. Cái màu rất là đẹp, tại vì quay phim cái ánh sáng không có đủ đó. Và Diễm thấy cá này nếu mà mình ăn liền bây giờ thì nó sẽ hơi mềm chút, tùy mình thích nha. Mình để nguội thì cá nó sẽ săn lại, và Diễm thấy cá này mình ăn nguội cũng ngon luôn. Cá kho xong rồi thì mình cứ chia làm thành từng cái phần cho vừa ăn á, rồi mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh được 1 tuần. Với cách kho này thì thịt cá khi mà mình ăn thấy nó săn nhưng mà nó không hề bị cứng nha. Và đặc biệt phần xương mình ăn nó rụt mềm như là thịt luôn. Và đặc biệt là cái công thức sốt cà chua này Diễm thấy rất là đậm đà vị chua ngọt. Mình có thể ăn chung với cơm, hoặc là Diễm thích nhận vào trong bánh mì ngon lắm luôn. Đó, cái này là miếng thịt cá nè. Cá nục Na Uy thì rất là béo và ngon. Nếu mà nhận vào trong bánh mì thì mình có thể nhận trực tiếp như vậy. Hoặc có thêm cách mình sẽ phi tí xíu bơ, xong mình cắt vài lát củ hành tây vào, mình phi cho thơm, sau đó mình cho cá vào, mình ăn kiểu như giống bánh mì chảo cũng ngon nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món cá nục kho ruột xương hay là cá nục kho cà này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.